Ôi, nhiều dùn đấy. Mưa kỷ lục. Ngập đến sân nhà, ao cá trôi hết đi. Đó, 2024. Quá là khủng khiếp rồi. Rồi chiếc ao ngập, vườn ngập hết rồi các bạn. Cây ngập hết, ao cá 5 cân 7 cân đứng trôi hết ra hồ ra suối rồi. Hôm qua nó còn ngập hết khu này, ngập hết khu này các bạn ạ. Ui giời, run rế, mưa gió chạy hết vào trong nhà. Đấy, ngập hết rồi. 2024 các bạn ạ. Ơ, xe đạp đi tốt đây. Bô nó cao, thử nhớ ăn đi. Con này không cần bô. Mày nói ai mà không cần bô. Đâu, con xe cái khôn bô rồi, con xe đạp.